board of directors. I want to welcome everyone to the fairgrounds. Thiab là tàu tua thay là nó giờ là tàu sẽ tàu sai giờ nhát đi là cả tàu sai bây giờ nhát gì tôi cho nó là hạt tàu pa giờ là nó lấy chừng chỉ tàu sa sĩ hạt khi là chừng mua van đâu rồi chừng kia ít bia sầu nó cầu ít tăng lên mà là khi tụi bây thua nó tàu sẽ tàu sai bây giờ thay cái tàu rồi chừng cho là tàu sẽ tàu sai nè giờ nó giờ lúc sạch thiê ít bia là giờ là hai đứa con đàn nó nè trên đầu đi này cho cứ cho đời conตัวcòn thì nó nhau thì này của nhau mới xây nhau đã thương nó lúc về mà nhau mới xây đấy chỉ nhau phải học mới xây phải to mới mình đâu bởi vì nhau để họ chơi không nào không to mới đi nó sẽ không tiền đó check check lúc này giờ lúc trong tăng hà cái bê thua lúc tàu chỉ tiếp ban đầu cho đồng nào giờ lina sẽ đợi thiệt tua tăng lúc trong mà thiệt chơi ba đồng nào họ tôi bê thua giờ tụi nó nè nó tất chừng mất ba đàn tao đây là chè tôi sợ nó lúc tao hậu thiệt sẽ tệ nhá tôi sợ nó tôi biết thuần là nó lấy chừng món nữ cứ rồi trong chia chỉ tao bố lần thứ bỏ ít bây giờ nó lấy khai lại cán khi là lấy mà lấy khí cho sẽ được sai giờ li nó thọ biết một giờ nó biết thế thì chỉ tao bỏ mới đại là dễ thế đại là dễ đã nữ sau chấm bề và chẳng được bao nhiêu lần đầu thế là sauแต่ประวัติศาสตร์ตอนเดิมอิชาวันในพลจะดูประวัติศาสตร์เที่ยรุ่นจงลงเชียงตอนเดิมสักเกขี้ตัวไปทัวร์จอนอจากที่นั่นกูตัวเดตัวเจตัวกูมัวตัวพลาวิสคอนซินมินนิโซตาตัวกูมัวเขาเป็นรุ่นจงเฟรสโนและกูมุจงซักเกเมนโตและตัวออโรเวลและตัวแต่จำได้เนี่ยเขาสตาร์เติร์นหลักกูตัวเทียยาลีจะที่นั่งกูตัวจ้องพอสมควรโดนดันทัชเชนอนอยาเขาสตาร์เติร์นแฟนเราเนี่ยยาลีนอตัวเป็ดถั่วน้อยตัวเลยว่าตัวจงเราเทียล่อเชียตัวเป็ดถั่วตันชอยเชียทัชจ่าจัวฟีดยาวัดตั้งเขาอานโมลูกประเดี๋ยวตั้งเทียแต่เราเชียลีเก้าอตัวก็ไปฟีดตันชอจะเป็ดถั่วว่าเป็นมองตัวปัวละโมตัวน้อยอีตัวว่าตัวรองเทียเลยดีไซน์ตัวรองชับเลยเลยมัวกังกือเลยมัวดัวมัวเสด็จเต็มเบระยะในพลว่าปอเตปประวัติศาสตร์จอเจจนได้เจียเจเสชนักการที่ชีกูมองไทยเราจอดตนนอตัวเพชรเดอตัวใช้ดอนโรเนชเดอใช้เนอก็น้อยอยากจะเนี่ยสิ่งที่นั่งจอว่าเสด็จตัวเนี่ยเขารู้จักเทียบตัวเกได้เกจตัวเสด็จตัวใช้ขี้ตัวไปถั่วตรงนั้นน้อยอย่าลืมนะเสด็จตัวใช้อินเดียบริเวณนาต่อและเสียราบเต้าเกี่ยวกับสิ่งที่เราขี้จะจงเลยจะละสิบแปดหนึ่งยอมมองหน่อมองจืดเลยมองลูกเสียยังได้ตัวรอพิจารสมองเลยหมักขี้หล่อมองยังรอมองยังรองเสียเตรียมห้องยอปอตัดจะหายเตียยาตัวดัวเลิกซื้อหล่อเสด็จยังรองเสียกะรีเสด็จยังมัวเสียเจียเสาตัวรอช่างเปอช่างป้าก็จะรู้สิเหรอแล้วขี้ยอตัวมุหลายเสียเปเหรอยอตัวมุให้ลูกเจ้า
lúc xí hai ta xin nó cho tin này như tôi trong phổ sum quan là chỉ hai nâng Thái hai nâng America nâng blo bé hai nâng mong sau đó bỏ lăng tuột xí tuột sốt đó nó tôi bé thua đó nó giờ ít tôi bé thua lo thiết xía thiết bỏ tao rong câu cơ tôi xía này cho nhau đê nên tôi chỉ tàu nên chỉ tuần thọ bỏ ta xí nút tư giờ này từ từ một chạy một nhau họ tàu tuột xã hội California nó mà họ trả chế một sau là những tàu thì ya chỉ ta lên cho tu là tu lùa là ô lùa từ từ tu là ô lùa cho họ lúc rõ Stockton như chủ bỏ xứ tôi biết thuần nó nhớ dễ này lúc chạp bỏ kia nhớ đã cầu chạp bỏ kia thì bao nhiêu lúc có chế xứ lúc nào cũng vậy inu rong nông cơ thia ta xin tu trả ra ít bia sư tu họ trầu ra chỉ ta lên đó ít khó giờ cho chùa lo hàng nó sẽ đợi hàng lúc nào giờ đang thực hiện cho tin nó thì tuần đó giờ tao giải nó hàng cho nên chỉ có tiếng năng trà và nhát đê họ luôn trong Stockton là giờ lúc sang California giờ này mua chai mà nhau cả chỉ tôi sai tôi hiểu giờ này tôi sao nó là hiểu nữa nó cũng qua tôi trong hàng vua sau ly cha chỉ hơi cho pha lo giờ chờ tiền nhện cho chỉ tàu lúc xí liền chỉ đã xin gì ý tuôn dù nhớ giờ thấu tư mong mà bỏ kê ta cho chân chê lỡ giờ ý tu khi xia có lỡ lúc mong cho tu chỉ chơi chín dù ý lưng ta chỉ nó sao lúc xia là bí là khó lại cản là lấy ở chơi cho nó là hai lô chỉ ta lên đó lấy ta lúc ba một trò bê thuột kia là ba cho nên dùng chúng ta được cho tụi bê thuột là cho nó sai là khó lại cản chỉ bí ta chỉ nó mình đi nè cho lo hàng này nè. Good morning, ladies and gentlemen. I didn't hear you. Good morning. Morning. That's great. That's great. The statue here. So thank you very much for everyone who helping the community to build the statue here. And I also want to thank the fairground for allowing us and also the general city that giving us this site to build the statue here. So thank you to all the board of directors and the staff of the fairground, and thank you to the governor too, because the fairground is a state property. So thank you. And then I wanted to
say thank you to a very special person. And without that person, we won't be here today, gathering in this site. So this person is Paula Slater, the sculptor of the general's statue here. Can you stand up, Paula, so people can see who the sculptor is? Paula has done an amazing job on the sculptor and on the statue here. And if you look at the statue, it's beautiful. And you will see in the next 15 minutes. And John, can you unwrap it? Yeah. Hey, John, cái cỏ ba trung tao thế nào? Nè nè sẽ để làm một này, nhìn làm một nhau nhỉ khai thơ. Cynthia. Nhà cháu. Đau nè. Hậu sinh đây, nhà cháu. Người ta tầm bắn cho đau giờ cho đàn đau tẩy. Sẽ để tỏ sai nè. Nè sao được nè tôi tao là có nè chó. Nè tôi chưa là có xưa. Okay, then I would like to invite Dr. Jingyi Te, the president of the Lao Family Community Empowerment and also the chairman of the GDP Monument Project to the stage, please. And I also would like to ask, I wanted to ask all the photographers, could you stay back here a little bit? Okay. Go behind the stage, please. You go on the side or behind the stage, not before me. Okay. Sự hữu phụ trợ, sự hữu này phun lạp bỏ, 我们夫妻写更高。ก็ได้ด้วยว่าจึงจังชับเราก็ก่อคูถ้าหนูจะยังเท่าเข้าใจตัวก็จะนุ่มนิ่งกูมั่นใจตัวใช้ว่าต้องว่าเราวันนี้เราก็จะนุ่มนิ่งมีอีสี่จีใกล้จีเก่ากูใช้กูมั่นใจใช้เจียเนี่ยเจ้ากูก็ใช้เรารู้หัวต่อจากก็รู้ลงใช้รงรู้หัวต้องตลอดตรงก็จะนุ่มนิ่งนี่มาจากอีบูลงผู้ได้ผู้หูถ้าหนูจะยังเท่าว่าจะตัวหัวเท่าโดยกองหอกจะให้เราตัวเรียกว่าสาวเป็นโดยก็จงผู้ตรงที่จงผู้ก็ว่าอีสี่ผู้ก็โดยก็จงให้ใช้สี่ว่าที่ใช้ตัวเราจะก็ตัว跟着是谁我生落比生悲生根比生条
包括昨天风等候了说，梦搞寂寞，猫寂寞人，只剩多只剩路，做多能我多富，多等别个，不认多跟正喜嘛，个一等一คือ到ที่一别一คือ到错，一等中一做西路，一别中一做西巴，我师傅西多，我爸手我爸。我เนี่ย我子我太多แล้วก็จะนึงมึงมึงก็โตเรื่องมึงว่ามึงมึงละอีเสียถ้าซึ่งNext, I would like to invite Dr. Ba on the stage. Dr. là xin nó là ta tập cho lần đó giờ là một bò luôn And I would like to invite Qhib Thai to place the wreath and light the candle. là sẽ xếp được cái này hẳn hải lọt tầng ý chăm bề nó nè thì tôi biết thời gian được nào vang nào Sorry. คำมาสู่พวกพี่น้องวงเฮาพวกลาวเฮาให้อุดมสมบูรณ์ให้ได้ทำได้เรียนให้มีความก้าวหน้าตลอดไปด้วยท่านได้ผลเลิศสาธุสาธุสาธุđể nó soi chân đại tiếp qua bê tự đua nó thành nó nè thay bây giờ là ít chỉ một tao mà mình thay khác cái gì chỉ chân đó nè hay cái sân nào là học trò của đua thay hạng Okay, next, mình nói nè I want to invite Dr. Junior, the Lao Family Board President and the Monument Project Chairperson to the stage, please. tôi đua nào thành ra giờ tôi đua thành xây dựng cái xe chưa fit mà họ muốn cái gì sẽ chắc có phiền này I want to say in
Hmong first, then I will say English after my Hmong language, okay? 总正几套的很好，这个我做，手提起我跟今年大车去家，之后呢，等到包就跟人说，手洗我跟认认到这里中，做任然后呢是我跟隔壁好这到这里中对生任生的，这里对生跟拉车的跟认认，我默写的点，我有主要。皮跟帕底，莫容底头，你路地人生，搞容力可能路附近，我莫跟是少容，中东大意路能也到了。我们呢，有一门正正，就对着你们到哪到个，早给家跟拉住，到跟家听时，都从拉车。无人人操人是手，给生跟人人到陆地人生，我们会生是，我会生是人，都我们也别说，给人陆生跟人是的时候呢，碰到包，都我人手是称生，我跟人人有呢，到底会了，生头等会了是，都运动 Stockton California。他发生时多种人地头所发拉费，我到其发后来的所价值，难道听地大到生到更生后来是给提示，只找跟人人有吗？总认他人我到我的路费以后生后来，他们的被等后来付，是他们碰到到，都多人人生。生手听生跟人人，各自呢头给提示指扎跟人人热闹木头路上生我们夫妻是更高，贴我做到总人地头所发拉费我到多工贴车啊被这能红给提示手操示扎之后呢碰到包都跟人生手称生。跟人人弄闹，人了点弄闹梦，之后呢碰到包有多被这能蒙得，叫被造好给我能莫搞做，被路能完梦他生。Distinguished guests, families and friends, I want to thank all of you for being here today. We are here to honor our great father, General Van Pao, and to remember his leadership, service, and the sacrifice that he made for us to be here today. This amazing monument represents that, and it would not be possible without the support of many people. I want to thank the Sawakin County Fairground for providing this space for our family community empowerment and the Hmong community to build this monument. Without their generosity, we would not have a home for this monument. Thank you for their support and partnership. I want to thank Paula Slater, our sculptor, for the remarkable work that she has done in crafting this monument. We have a stunning world-class monument because of her. Paula, you are not only a sculptor for this monument, but you are a great friend and a family member of the Hmong family. Your kind work and skillful ability in building this monument will remain in the heart of the Hmong people. I want to thank our donors, sponsors, and supporters for their kindness and support. Their support has built a history to remind our future generation of the sacrifice that General Van Pao and our veterans made for us to be in the United States and other countries. Finally, I want to thank the General Van Pao Monument Committee members and advisors for their hard work and commitment in making this monument a reality. Today is a day of honor. We gather today to remember our great father, General Van Pao,
and our veterans who sacrificed their lives during the Vietnam War, and to thank them for their service and their willingness to give up their lives so our lives can be better. Our people are educated, prosperous, and live in a peaceful country, such as the United States, because of General Ron Paul's leadership. We have the opportunity to become educators, doctors, lawyers, business owners, and leaders because General Ron Paul and our veterans sacrificed their lives to build a bridge across the ocean for us to be here. We must keep our history and tell it to our children and future generations so they know why we came to the United States and other countries. We must cherish our history for our children, and we must teach our children to cherish their history and be proud of being Hmong. This magnificent monument tells General Ron Paul's great leadership, legacy, service, and sacrifice to the world. With this monument, his spirit lives on. Every year, we should come here to remember our history and our loved ones who we lost along the way. Every year, we should come here to pay respect, to honor, and to remember General Ron Paul and our veterans who sacrificed their lives for ours. Every year, we should visit this great monument and teach our children why General Ron Paul is such an important figure in our history. Let this be the place where we can come and ask General Ron Paul for blessing. Let this be the place where we will always remember who we are and how we got here. Thank you. สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมขอขอบคุณสมาคมลาวแฟมิลี่ที่ได้เชิญผมและท่านในพลไทยซิริซึ่งเป็นผู้แทนของสมาคมนักรบนิรนาม333ของประเทศไทยที่นี่สมาคมของผมได้จัดตั้งขึ้นที่ประเทศไทยประกอบด้วยอาสาสมัครไทยและอดีตนักรบกองทัพบกกองทัพอากาศมารีนและตำรวจตระเวนชายแดนที่เคยรบอยู่ในสมรภูมิอินโดจีนและในพิธีอันนี้ทางผมก็จะถ่ายทอดงานในพิธีอันนี้ไปยังเมืองไทยในวันที่2 เมษายนที่จะถึงนี้เนื่องจากทุกปีทางสมาคมผมจะทำบุญให้กับนักรบมงนักรบไทยและนักรบอเมริกันรวมทั้งท่านในพลเมืองเปล่าทุกปีไม่ง่ายนักนะครับที่ผมเนี่ยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ใกล้ชิดกับท่านในพลเมืองเปล่าที่จะสามารถเดินทางมาใช้เวลา16 ชั่วโมงจากกรุงเทพไป LA ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ผมก็เต็มใจมาในพิธีอันนี้ในโอกาสอันนี้ผมขอลาถึงและกระจากไปตูตาต่อให้ลุงตนอ มีเรื่องราว อย่าอีตูในผลท้ายนี่เจ้าจะตัวกล้อง โมเมนต์ ระยะตัวจา ซึ่งมนุษย์ทั่วไป ไม่ ไม่สามารถที่จะทำเรื่องเหล่านี้ง่ายได้ประเด็นที่ผมจะกล่าวให้พวกท่านทราบในวันนี้ก็คือว่าทำไมท่านในพลบางเปาถึงเป็นที่เคารพรักและให้เกียรติโดยอาสาสมัครไทยยกย่องท่านเป็นอย่างยิ่งประเด็นแรกก็คือความกล้าหาญและความเด็ดขาดของท่านในห่วงปี ค.ศ. 1971 ถึง 1975 ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นโดยเฉพาะในสมรภูมิร่องแจ้คราวหนึ่งเมื่อมีเหตุการณ์วิกฤตท่านในพลบางเปาจะไปถึงสถานที่นั้นทันทีเพื่อขวัญกำลังใจของลูกน้องท่านและท่านจะใช้ความสามารถ
แก้ไขเหตุการณ์นั้นได้ครั้งหนึ่งในสมรภูมิร่องแจ้งฝ่ายเราซึ่งมีกำลังน้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเข้าตีฝ่ายเรา3 วัน 3 คืนแต่ด้วยความเด็ดขาดและความกล้าหาญของท่านเราสามารถยันข้าศึกไว้ได้และทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นถอยหนีไปประการที่2ความซื่อสัตย์และความเสียสละของท่านในบนบางเป่าเหตุการณ์ที่เมืองหลวงพระบางซึ่งเป็นเมืองที่เจ้ามหาชีวิตอยู่ท่านในพลบางเปาได้เลือกผู้นำหลวงพระบางถึง3 คนและครั้งหลังสุดก็ได้เลือกพันเอกวังสร้างซึ่งหลายๆท่านคงรู้จักดีให้เป็นผู้นำทหารที่เมืองหลวงพระบางเป็นเวลาถึง8 ปีผมทราบเรื่องนี้เพราะว่าในสมัยนั้นผมกับพันเอกวังสร้างยังเป็นทหารหนุ่มและคุ้นเคยกันส่วนในเรื่องความเสียสละของท่านนั้นนะครับจะไม่มีวันนี้ที่ผมจะมาได้พูดกับพวกท่านโดยเฉพาะคนรุ่นหลังเพราะเมื่อเหตุการณ์วิกฤตในปี 1975 นั้นท่านในพลวังเปาและครอบครัวไม่ยอมเสียใจหนีมาฝั่งไทยหลบภัยมาฝั่งไทยท่านพูดในกองประชุมนะครับทั้งฝ่ายไทยและมิตรประเทศว่าขอให้ท่านนำชนเผ่าข้าวแม่น้ำโขงกลับมาที่ฝั่งไทยด้วยชนเผ่านั้นถ้าผมจำได้มีทั้งเป็นหมื่นเป็นแสนใช้เครื่องบินขน3 ลำรวมทั้งพาหนะอื่นๆด้วยเข้ามาอยู่ฝั่งไทยและในโอกาสต่อไปท่านได้พูดเสมอกับผมทั้งเมืองไทยและที่อเมริกาว่าในอดีตนั้นชนเผ่ามอญชอบอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็แข่งแย่งกันที่จะชิงความเป็นใหญ่ก็ทำให้เกิดความอ่อนแอแล้วก็ถูกกดขี่ในสมัยนั้นเมื่อผู้มีอำนาจเดินผ่านมานะครับชนเผ่ามอญจะต้องคุกเข่าแสดงความเคารพและสยายผมลงมาแต่ว่าท่านรวบรวมชนเผ่ามอญได้นะครับด้วยความสามัคคีนะครับก็ทำให้ชนเผ่ามอญยิ่งใหญ่และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันท่านพูดเสมอว่าชนเผ่ามอญนั้นเป็นผู้ที่ฉลาดและอดทนแต่ขาดโอกาสดังนั้นเนี่ยมาอยู่ที่อเมริกาสิ่งที่ท่านภูมิใจที่สุดคือการให้การศึกษาแก่ชนเผ่ามอญท่านพูดกับผมว่าท่านภูมิใจที่สุดที่มอญอเมริกันเป็นมอญอเมริกันที่เจเนอเรชันเป็นเจเนอเรชันแรกเจเนอเรชันเดียวที่สามารถรับใช้ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะครับในสุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านนะครับในโอกาสที่จะเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้ด้วยคำภาษาอังกฤษนะครับ You may be lost but you are not forgotten for those who have journeyed far to fight in foreign land know that the soldier's greatest comfort is to have his friend close at hand. In the heat of battle, it ceases to be idea for which we fight. We fight for the man on our left, and we fight for the man on our right. And when army have scattered, and when the empire fall away,
It is my honor to be here today. I'd like to thank the Lao Family Community Empowerment of Stockton who had invited Thai Veteran Association 333, their relatives, important officers from Thai Army, and community members to participate. Opportunity to be educated. After coming to America, you have the opportunity to be educated to the fullest of your potential. General Van Pao believes that Hmong Americans will be able to develop right away once they have education. General Van Pao also showed respect and feel thankful to Thai government. He appreciated the kindness and mercy of the King of the Thailand toward Hmong people by providing education and living for them. This is a good relationship and unity of the Hmong people and Thai citizens. I'd like to take this opportunity to invite all of you to visit Thailand. The people out there will make you feel disappointed about our relationship. In my conclusion of General Van Pao Monument celebration today, I'd like to say a few words to remember General Van Pao that, quote, "You may be lost but are not forgotten. For those who have joined for the fight in foreign land, know that a soldier's greatest comfort is to have his friend close at hand. In the heat of battle, and when our armies have scattered and the empire fall apart, all the reunion is the memory of those precious moments we spent side by side." Thank you very much. Welcome Paula to the stage. It has been my great honor being chosen for the General Van Pao Monument Project. And after I'd read all about General Van Pao, I had a very powerful and vivid dream in which the general held out his hand and said to his people, "Come with me to a free land." I awoke with tears in my eyes and phoned Dr. Zhao to share my dream with him, and that this monument's design needed to include the whole of GVP's life, not just his military career, but also his decades of civil service to the Hmong people. This would take more than a bronze portrait of the general. It needed to also tell the story in words and sculpted images of his long and amazing life. Dr. Zhang immediately agreed and supported my vision. We worked very closely together on this project, and Dr. Zhang also had many profound ideas, including the addition of the Costa Freedom Granite Wall. It is our intention that this historic monument not only be a place of information about GVP and the tremendous bravery and sacrifice of the Hmong people, but also be a place in which to help heal the loss and wounds of the past and inspire the viewers' minds and imagination forward into the opportunities of this free land. The Hmong people did so much for the U.S. during the Vietnam War. Their military fighting courageously, saving downed U.S. pilots in Laos, providing intelligence, and disrupting the flow of weapons and supplies to Vietnam. They are the unknown heroes who work secretly with CIA to save countless American lives. Yet most Americans don't know anything about the secret war and lives. They don't know about the sacrifice. I was followed in the 70s, and was well read. But like over 300 million Americans, I did not know this
It broke my heart to learn that there are still Hmong in the jungles of Laos who are being persecuted for helping the U.S. during the Vietnam War. It is our dearest wish in creating this monument and massive portrait of GVP and the 3 relief panels. My husband, Chris Slater, worked with me on armatures and the rough clay build-out of the statue, and he created all the complex molds so the bronze foundry could cast the bronzes. Please stand up, my dear, and take a bow. It's so well deserved. It's my great honor to work on this project. Thank you. Thank you also to Dale Marshall, who produced all the lettering on the relief panels. Dale, will you please stand up? Also, the Artworks Foundry did a marvelous job casting the finishing and finishing this high-quality bronze that will last for centuries. Thank you also to Tim Ahern, our contractor, who worked miracles, I mean miracles, getting everything installed, even through the rains and the floods and the weather that didn't want it to happen. Please stand up, Tim. And thank you to Keith Monument for the beautiful 17,000-pound solid granite base, and to the Laser Imaging and Design for their amazing Cost of Freedom wall. Last but hardly least, thank you to Dr. Zhang and the GVP Monument Committee. You have been a delight and joy to work with. We have worked very tirelessly together to bring to the world the best monument we possibly could. In closing, I want to share a little story of the white butterfly. A single white butterfly flitted around the monument the day that we were installing the Cost of Freedom wall, and I felt General Vang Pao's very strong presence. All morning of the second day, we were installing the granite base, and I looked for the large white butterfly and didn't find it. It didn't appear until the very moment we took the blankets that surrounded the portrait of GVP off and began to hoist him in the air by the crane. The beautiful white butterfly flitted so happily, and I knew the general spirit was overjoyed with this monument that we had created. Perhaps it will magically visit us today at this marvelous unveiling of this and dedication of this monument. Thank you. Thank you, Paula. Let's give a big hand to Paula. Thank you. Next, I would like to invite Sheriff Moore to the stage, say a farewell to the community. Good morning, everyone. It is an honor for San Joaquin County that you have selected this as the location for this memorial. General Vang Po began his life as a farmer in his native village in northeastern Laos. Forces during the First Indochina War against the Viet Minh. When the French lost the war, General Po remained in the army of the newly independent Kingdom of Laos, continuing to champion the Hmong people. In the 60s and 70s, he commanded the Secret Army, also known as the Hmong Army, in support of U.S. actions in South Vietnam. At the end of the Vietnam War, General Po and his Hmong and Laotian veterans
were granted political refugee status by the United Nations and were allowed to resettle in the United States and other countries. General Pao eventually settled in California, becoming an esteemed elder of the American Hmong people, working to bring attention to the atrocities suffered by the Hmong that were occurring in Laos. All through his time in America, he continued to do everything possible to bring attention to the plight of the Hmong people, both internationally and here in the U.S. and the U.S. Congress. Locally, General Pao wanted to see the American Hmong people prosper, be successful, and become part of this country. However, he also wished to have the Hmong culture preserved and woven into the community's everyday life here in America. I was fortunate to be afforded the honor of making General Pao's acquaintance here in San Joaquin County on several occasions when he attended the local Hmong New Year festivals. It was very clear that due to his long and tireless efforts to serve and protect the Hmong people, he was granted honored status among not only the Hmong people, but all he came in contact with. The dedication this morning of this monument in honor and memory of General Vang Po's leadership and service to the Hmong people and our nation is richly deserved. And on behalf of all the officials in San Joaquin County, I wish to thank the Lao family community for the honor and privilege of participating in today's event. Thank you. Thank you, Sheriff Mark. Thank you. คงจำได้ tổ ta ta hai na la bơ lang ya itu ออกมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2515 คือวันนี้เมื่อ 44 ปีที่แล้ว เป็นวันที่ข้าศึกโหมกำลังหนักที่สุด เพื่อช่วงชิงพื้นที่โล่งแจ้ง กองกำลังม้งของท่านนายพลและกองกำลังอาสาฝ่ายไทย ร่วมกันต่อต้านข้าศึกอย่างเหนียวแน่น สู้กันทั้งคืนข้าศึกสูญเสียอย่างหนัก สูญเสียผู้นำในขณะนั้น หมดกำลังใจทิ้งอาวุธที่จะต่อสู้ ถอนตัวเร่งด่วนท่านนายพลวิทยุมาหาผมแต่เช้า พูดด้วยเสียงอันดัง พี่แสนผมขอสรรเสริญ พูดอย่างนั้นซ้ำๆกัน เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว พอตอนสายเจอกันท่านเดินเข้ามากอดทุกคน ผมยังจำตาแววตาของท่านได้ ท่านเดินเข้ามากอดทุกคนพันธมิตรก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วย ขอให้ท่านจดจำวันนี้ไว้ วันนี้คือวันแห่งชัยชนะเมื่อ 44 ปีที่แล้ว เราคือผู้พิทักษ์โล่งแจ้ง เพื่อการเมืองเริ่มมีบทบาทที่เข้ามากำหนดชะตากรรมของประเทศ ท่านนายพลคือผู้เสียสละอย่างใหญ่หลวง ท่านถูกกดดันให้ยอมจำนนละทิ้งถิ่นฐานอพยพออกจากดินแดนพร้อมครอบครัว กองกำลังของท่านบางส่วนต้องขอขอบคุณประเทศสหรัฐอเมริกาที่ให้การช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดี ผมอยากจะกล่าวกับท่านว่าท่านนายพลคือผู้ที่ประกอบด้วยคุณลักษณะยิ่งใหญ่3ประการ ประการแรกเป็นผู้มีคุณลักษณะเป็นผู้นำสูงวิสัยทัศน์กว้างไกลจากที่หลายๆท่านได้กล่าวมาท่านส่งลูกหลานมาเรียนต่างประเทศหลายๆคนท่านวางแผนไว้ให้กับม้งในอนาคตประการที่2เป็นนักรบที่เก่งจิตใจกล้าแกร่งห้าวหาญถึงลูกถึงคนประการสุดท้ายเป็นพ่อที่เสียสละเพื่อชาวม้งทุกคนประเด็นนี้ท่านคงทราบดีปัจจุบันนี้คุณพ่อผมอายุ91ปีแล้วท่านไม่เคยลืมเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นท่านยังมีความทรงจำที่ดีไม่เคยลืมชาวม้งผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเกิดจำยอมละทิ้งถิ่นฐานร่วมกับกองกำลังอาสาฝ่ายไทยซึ่งกองกำลังอาสาฝ่ายไทยเราถูกขนานนามว่านักรบนิรนาม Unknown Warrior ชีวิตพวกเราต่างทำเพื่อปกป้องข้าศึกมิให้ล่วงล้ำอธิปไตยแม้จะไร้ซึ่งการยกย่องไม่มีวีรบุรุษแต่ก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองไม่รู้ลืมเพราะพวกท่านทำสำเร็จเราได้ทำและทำสำเร็จแล้ว
40 ปีให้หลังจากนั้นศัตรูกลายเป็นมิตรปัจจุบันเรามีอาเซียนมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายๆด้านสงครามจบสิ้นแล้วปัจจุบันท่านคือประชาชนสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มภาคภูมิขอให้ท่านทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุขเคารพกฎหมายแต่ขอให้รักษาสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวมงไว้อนุสาวรีย์ของท่านนายพลวังเปาอดีตแม่ทัพภาคที่2ของลาวจะเป็นอนุสรณ์และยืนยันถึงความเคารพรักของเผ่ามงที่ลุกขึ้นต่อสู้ด้วยหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยเป็นเครื่องยืนยันว่าประชาธิปไตยจะไม่สูญไปจากจิตใจของพวกท่านที่มีนายพลวังเปาเป็นผู้นำรักลูกหลานเผ่ามงยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองขอให้ดวงวิญญาณของท่านนายพลวังเปาตลอดจนนักรบชาวมงทุกคนที่เสียสละเพื่อปกป้องมาตุภูมิสิงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์และคอยปกป้องดูแลพี่น้องทุกคนสงครามเกิดแล้วจบแต่สหายร่วมรบยังคงอยู่ตลอดไปจากหัวหน้าแสนอดีตผบ.กองกำลังอาสาฝ่ายไทย15 มีนาคมพุทธศักราช 2559 ขอขอบคุณครับ Esteemed guests, ladies and gentlemen, allow me to introduce myself. My name is Song Thai, grandson of General San. Now that my father have present the word of my grandfather in Thai, and now I'm gonna present it in English. We gathered together this morning to remember and to give tribute to life and accomplishment of General Wang Pao, Hmong commander, Hmong soldier, Hmong leader, great champion of freedom and democracy. Patriotism and principle were the determining force and guiding light of his entire existence. We who love him know that he never forgot his Hmong heritage. His selfless generosity, dedication to his people and bravery has earned a great praise and must remain in our memory and all future Hmong generations. I, General San, had an opportunity to know him when he was the Chiang Quang governor and the 2nd Army Area Commander of Laos. This was from 1969 to 1975. During that period, I was the commander of the Volunteer Defense Corps of Thailand. I was responsible for the northern area of Long Jang. The general always called me Brother Pisan, while I call him Singh. On December 20, 1971, the general and I, along with his colonel soldier and my younger brother Jenchok, went up to Puser, Tung Hai Hin, to make an assessment of the enemy's strength. We saw firsthand how the Communism Vietnamese Volunteer Force has positioned their weapons, ammunition, and tanks strategically along the hill. The general turned to us, spoke calmly, and said, "They are certain to hit us very hard." And a future for their children, and they wept. We taped this message, or Zhu and Tai did, and we took it back to General Vang Pao. And at the Merced New Year in 2001, at a private location, he listened to this tape, and he cried, and he wept at the sound of his people in the mountains of Laos who were left behind. And he had not heard their voices in over 20 years, and he wept. And that night, he decided that there would become a major effort to save his people, to try to rescue them. And from that moment on, the fact-finding commission was born, and we went forward to save them.
And so for the women of the United States Secret War veterans that were left behind, for those in the mountains of Laos, we honor General Vang Pao today. We honor him. We honor this great monument to him. We honor Philip Blenkinsop's picture of them in the jungles of Laos, the last of the U.S. Secret War veterans left behind. We honor our brother, and for the women, the Hmong and the Lao and the men and the Khmer women who suffered for America. It wasn't just the men who suffered, it was their wives and their children and their grandchildren. We should never, ever forget them and what they suffered. Because I can tell you firsthand, General Vang Pao never forgot them, even upon the day he died. This is a great monument to the General and to the U.S. Secret War veterans. God bless you. And I want to thank In world history, during extraordinary times, extraordinary leaders rise to meet the challenges. I believe God raises up courageous leaders to help mankind face difficult times, giving them a vision of triumph over evil, encouragement to endure, and a vision of a hope for the future. General Vang Pao was one of those great leaders destined to guide his people not only through war, but through the difficult times of exile in a strange land. It was CIA Director William Colby who declared that General Vang Pao was the greatest hero of the Vietnam War. Vang Pao took men from remote mountain villages of Laos and transformed them into one of the most respected fighting forces in history. He also brought the Hmong clans together, giving them a united purpose. To meet the challenges facing them, Vang Pao demanded great sacrifices of himself, those that fought with him, and their families. His secret army is credited with saving the lives of thousands of American soldiers and preventing North Vietnamese military forces from moving into Thailand and to other countries. I would like the veterans who are not standing already of the Secret Army to please stand. Because of your sacrifices, your children and grandchildren, and my children and grandchildren live in a better world. May God richly bless you. Those that are sitting, take a moment to look upon those that stood. Remember those that are near you. Give thought to what they endured, that we may be standing here today. I salute these veterans. Sorry. It's okay. Those that are standing may be seated. It is fitting that General Vang Pao is depicted in this statue not only just as a military leader, but as the world leader of the Hmong people. Vang Pao was the greatest military leader of the 20th century, yet in possibly his greatest role as civilian leader, he shaped the destiny of the Hmong people. Vang Pao truly became the father of his people when his role as military leader changed to that of civilian leader of the Hmong, who were again displaced from their homeland. The rest of his life would be dedicated to serving his people. Like no other leader in exile, เจ้าคำหลงนอกคำเจ้าตัวปนเนี่ยเกิดอเลงก็อย่าไปเจ้าประทันเดี๋ยวเจ้าพวนเมืองพวนมีปตาโรตัวเราให้รัวตาหลักแกไปเฉดเลยรอก็อย่าอีตัวไปอีตัวอุณหภูมิคือย่าไปชาติเสียงแสงเดินไปมงเราปงเจไปปงเต่ารู้เตเฉยเสียงขวางเจเราปงเต่ารวยเจ้าพวนนะหานะเดี๋ยวไปกดตรงเชียเขาขับใจแล้วเจ้าแล้วหม่อม
ที่ได้มาร่วมในวันนี้แล้วก็ได้มาให้คำโอวาทที่ดีงามแก่ท่านในพลเพิ่นมาดูให้หนอไปยังป่อให้เตียไปรู้เตรู้เจอยังมั่วสนเดาสนท่านสนเผาไปยังชีปาก็จอดจอยาลายเจ้าจบปวดตัวจุดนี้ต่อจะจุดชี้นอเจ้าถึงยังมั่วนุ่มม่วงดีเจ้าเสด็จยังมั่วเกี่ยมันจีเกินกงแต่ไปยังป่อให้เตียไปมั่วอีตู่ทรงเท่าจับเนี่ยเลยไปตีในพลนะจะไปตัวก็จอดจอดเด้อไปให้มงเสด็จเตะมั่วกงมั่วเบเตะเต่าหน่อเต่าจื้อวัวก็รัวหายปลารัวหรือป้าหรือเปิดเตะเป้าจะเป้มงเตะฝืนเป้มงเตะโมลุ่มเบตะการละหัวเป้มงเตะอย่างมงนะข้อนอยิ่งตื่นให้เตียอย่าเป้ลุ่นตู้ยิ่งรู้จ่าเป้มงก็จอดจอยยันล่านะแต่ชูสีละอเมริกาเนาะเตตัวก็จีเนพลเทิงกาก็จอดจอนเตอจีเนพลที่จะไปให้มูเนาะว่าก็จอดจอนเตอรอไปตีหมวกงม่วนเปลินในนู่นเนาะยาจีหมวกก็จอดจอนเตอจีเนพลจะเตอเลยจะไปให้มูเสดอจิงใจไปเดี๋ยวนี้ไปต้องไปหาหลังใจไปซื้อมือเนาะไปยิงปงว่าเราเลี้ยงติดได้เฉิมเปล่าขณะเขาอดจงตัวลุ่นดูได้ไอเดียตัวก็จอดตัวป้าไปให้มงติดโรงเรียนเนาะถึงไปขี่มอเตอร์มอเชอร์หลับไปที่ตัวที่ในพลที่จอดไปตัวปงตัวได้จากอเมริกาเนาะตัวก็จะส่งวันนี้จะคือที่ท่อประตาไฮไปที่มอเตอร์ตัวปวดตัวดอกเตอร์ลอยยืนเนาะขณะ要见举呢，今年碰见举呢，被叫我都抓，被叫你叫鸡，老叫路上呢，被叫你叫鸡，叫莫弄用，ใหญ่ตาเลยทีนี้พลใหญ่เลยเต้าตูเนี่ยเต้าตูจีนเต้าตูนายทหารใหญ่ตาอันนี้เขากี่ตูเสียเกินเก่าเราsử dụngเสียให้เตียนหัวนอท่านดรชิงเทอร์ที่หนึ่งจากคณะhọ qua tàu từ bê thuộc nó rồi hay thì cái ba đứa nhiều số đời là tàu tàu nó từ bê thuộc nó giờ ít khó hay thì giờ bê ra đan ninh nó từ bê thuộc này nhau một bộ sông á từ đan ninh này mà giờ chỉ bỏ rồi hết nó giờ bê từ bê thuộc nhau nó bê ra đan ninh nhau nó họ chỉnh trang dầu có bê cho mình từ bên nhỏตัวล้อตัวเตจอเมริกานะก็ป้อให้เดียเป็นมงหมดเจียมวนจีตัวอเมริกาลีจ่าก็เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยอเมริกาเขาป้อให้เดียเป็นมงเนี่ยตัวจีอเมริกาเดียเขาน้อยเนี่ยเขาเจ๋งๆตัวเป็นถั่วนะก็ชอบตัวถือให้เดียตัวเป็นถั่วเนี่ยอยากเป็นอีจ่าด้านหนึ่งอยากเคลียร์ตัวเป็นตัวไม่ตัวไม่หย่อนอยากเคลียร์ตัวรถจะให้หนึ่งรู้ตัวเฉยตัวเดินนะก็รถป้องให้เดียเป็นมวนนุ่งกีตัวรถก็โลรูปีเขานำมาอย่างเขาเจ๋งนะก็จิตถือให้เดียเป้ถั่วยามั่วเขาลูกรักแคลิฟอร์เนียนั่นคือตาชินาเป้ก็ปอให้เดียที่ในพลจะเป้ถั่วเดี๋ยวก็มั่วเป้ตู่หรือกูหายนอถ้าชิก็ปอให้เดียยาตอนเดมูยาเป้จะมั่วยาหรือลูกรักยาชิกงเตก็ปัวต่อที่ในพลอีเดียเป้ถั่วว่าอียาด้านหนึ่งเขาเจียแต่ลูกรักเตอก็จะเป็นสิ่งจะไม่ตัวไม่หย่อนโลลันเลยก็เป้าจะเป็นมงจะได้หนึ่งหรือเป็นจะเป็นถนนนอนยักษ์ขนอนะขนอว่าให้เตรียมที่ปตาตัวคือน่าให้ตัวจอรินตัวนายิ่งยังไม่จะเป็นถั่วที่จะไปเอ็ดคาปิโดเนี่ยมินิโซตาขนอยิ่งยังขอจงเกอร์ให้เตรียมโลไรมินิโซตาก็ยิ่งยังฉีดตัวมัวเป็นถั่วพวกเขียจะเป็นมงจะได้หนึ่งที่รู้จอรินตัวนะเยอะมัวอีตัวต่อไปกับไปเตมีตัวมีหนัวก็รถเต้นหนอเต้จื้อเต้เตอเดินนะหาตัวมุใช้มุส่วนกับโป๊ไปจากด้านหนึ่งรู้ไปหยอดต่อไปเทียนะนอกจากเราวิสคอนซินเราเลยยิ่งมัวเลยเทียแต่อย่าแต่มัวจ้าไอ้ที่อย่าพอเชื่อซื้อกับจิตมัวที่เนี่ยพ้นตัวตัวพอเชื่อเทียว่าไอ้ที่อย่าตอนเต้นะเนี่ยเลยละยิ่งพวกไอ้ตัวที่เนี่ยพ้นตัวพอเชื่อต่อไอ้ก็ว่าไอ้ขาด้านหนึ่งต่อไปจะตู้จันทายรวดจันหนึ่ง
nhau sát tiền chờ tỏ cả lúa họ bao bên mông cho nên đi dạng tôi biết thuở nó và ta đâu tôi chưa hay là từ đi giờ bây giờ họ chờ tận hở nữa bên nhà bên chị này phồn như giờ ít tu chỉnh chỉnh rồi được về hay mông liền luôn được tới chờ lúa một lúc chỉnh chỉnh nên một cái cú kiện thọ ở chỉ cái nhau xeนี่ตัวทอหลัวยิงป้าตัวนี่ถึงโดยจินจอเป็นย่อแล้วล่ะตัวตุนจูตุนปีเด็ดเราเป็นย่อตัวตอกกงตัวมีนมุงเด็ดเราเป็นย่อนี่ตัวทอหลัวยิงยาป้านี่หลัวป้าตกย้อนตัวยิงนะไอ้กูรู้นู่นน่ะเขาจึงแต่หมวกเอาไปหล่อลีนอตัวไปเจ้าคือตีนู่นน่ะตัวตอกเขาน่ะกันย้อนจงหายเตียงbên nhà bên đi giải bên lợn rồi chia tới luôn nâng rồi dùng từ bên hai mong cường cộng rồi hay nọ có bên sợ đời thua tụ chi baตัวเป็นเป็นห้องนอนหมู่ก็รงตัวยาตอนตีก็เราเจ้าลุยส่งยังรงเกิดก็เราส่งจงตอนเดนก็ไปบอกก็รงชาคนเนาะhọ dân nên nhớ rong thì giờ họ kể biết tàu xí lu xí tàu xí cả ít tu ta thỏa ít tu ta chỉ ít tu ta xí chúa thì ở bên sông bên nó là nó họ nó giờ luôn nên nhớ phá bên mông một chỗ họ cái bỏ chuột thọ cả bên mông sẽ được chỉ hôm nào mông cả tàu xí lu xí tàu xí cả cả bên luôn nên mông cả rong cha họ thọ cái này phun cho bên nèกูรู้ทุ่นนอนมวยนอเขาเจ้าประธานจียังเธอก็แต่ก็คณะในชิรอเกิดนู่นนอเตัวตัวเป็นตัวเขาเนาะเป็นตัวสลึงเขาเนาะที่เขาหมดจะหน่อยจุดท้ายที่มวยหนักเจ้าเกิดที่เป็นเจ้าเนี่ยเจ้าจีตัวนอนต่อรุ่นละตัวกงเขาเนาะจียาเขาจึงแจ้งจีเขาบอกว่าที่รัฐมินนิโซตาวิสคอนซินป้าเป้ป้าเกิดที่มงทอนาหลวงก็จะอีจอชิรอนาทีสุดท้ายเรากองการจะเนี่ยตัวปานจีเทียจีอันนั้นว่าเจ้าน่ะเป็นเจ้ากติทอเนี่ยรัฐมินนิโซตาวิสคอนซินเนี่ยยังรู้จักที่เนี่ยพลรู้จักคณะกรรมการเนี่ยจีเตาได้จ้ะเนี่ยจะหาป้าต้นจีวันนี้เสด็จโจนั่นเตาทอก็เสด็จตัวมุกินการยาสงเนี่ยจะตัวนี้ตัวละก็ตะการหมดได้หมู่หูมัดเขาเดือดตีก็จะเดือดเตอว่าจงcho America đã cho Thái đã cho anh này là cho tết chơi mà na bây giờ chỉ mua thằng này phun chỉ mua này cho tu trò cho lên cho tu mà xe nó là một đi Thái lúc tết lúc chờ chỉ pe cho chỉ bỏ cho cái bản mình trong này luôn nó quân này sẽ được cho cơ nó u phải ít là luôn này thế thua lên cho tụi chui sinh khắp lời giờ cái giá tôi cho xài giá đua tiền cho lý do nè cho gì đặt tổ thân này phun lấy một trong quan trà của lô tê lưu chờ giả câu lên tê cho là giờ lô tên lên thứ từ tàu tàu thế sợ đời là giờ lên tới lô tên thế tê cho đời do cả tháp tua do cả chi mù của tàu lô nô lô lì chi trò pê trên nửa mông giờ nè sợ đời cho tu chọn xài tu lọt nó tê chờ nó thế này giờ mua cái cửa chơi cửa chơi này giờ cho yêu trả lúc tăng là giờ tê chọn đời thắc pu tua giờ sẽ được chúng mua cái xí lu sẽ được chúng mua cái xí ba xí thơ thầu nó bê trả chỉ tàu lúc tăng là giờ tê chọn đời cỏ chi lo lì luôn ít ta su nó đua nó là giờ lên đời vấn đề bây giờ mù chỉ bê lò với cha thì nó thao công phòng mong để cái này phun kia cái này phun nó phòng công phòng mong phun cho bê sẽ đời bê cho một ba một chế là cả một ca một hôm một đơn người rồi cả bê một cái xí lưu cái đó là nói cho cô nào cô chú thấy cho nên bao nhiêu bác sĩ tôi mà uống cái của nó giờ là mất tầm chặt chẽ trong đó nó cả kỹ năng tôi sẽ là tập sai tao những cái bên nào Very nice. คุณทอดคุณหายไปหรอว่าเป็นยังไงจ๊ะตุ้งจอจะถ่ายเนี่ยวันนี้ฉันนอนจะจอคน
tôi rõ lòng trên thì mình cũng chạy đua nữa cái là cũng chạy có ván nữa tôm bò ta tả hai lô nọ vậy tôi nọ trứng bò nhớ là xa sẵn khua do cho thằng xin hãy bồn lão cả cho ว่าจงวางให้ไปเรียนโรงเรียนในห้อยทหารอเมริกาที่ West Point Military Academy in New York นี่ในเวลาอันสับสนคุณเที่ยวนี้นายพลวังเปาก็ได้ซื้อยนต์เหาะจำนวน3 ลำเพื่อไว้ใช้ในทางส่วนตัวและเนื่องในจำนวนนั้นชื่อว่าพัพายูนิฟอร์มในระหว่างวันที่12-14 พฤษภาคม 2545 บรรดานายทหารและพลทหารจำนวน 3,500 นายก็ได้ถูกขนส่งออกจากหน่วยหลอกแจ้งทางอากาศโดยด่วนเพื่อเอาไปไว้ที่บรรจุบัญชาการแห่งหนึ่งในกองทัพไทยที่บ้านน้ำพองในเที่ยวบินสุดท้ายของวันที่ 14/1975 นั้นนักบินซึ่งมั่วส่งก็ได้นำเอาท่านในพลวังเปาหนีบินออกจากล่องแจ้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2545 นี้เองก็เป็นวันสุดท้ายล่องแจ้งได้ตกอยู่ในการยึดครองของกลุ่มเหล่าแดงผสมเวียดนามเหนือคอมมิวนิสต์ตามจุดประสงค์ที่พวกเขาได้พยายามมาหลายศตวรรษแล้ว Do you understand what he's saying? No? Same here. พญานอนรับประโมกในพลตรีวังเปาได้ออกจากประเทศลาวไปแล้ว Cool. Nice to meet ชื่อ you. ยังคงเหลือไว้แต่เสียงอาลัยอาวรณ์เสียงคำ You're a journalist? ให้ห้องให้เสียงพูดคำจากความคิดฮอดคิดถึงของพี่น้องชาวลาวทุกคนเท่า Okay. เป็นต้นแม่นชาวลาวเข้าวงที่ถูกทุกข้ามโบสามารถติดตามไปได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านปัญญานนท์และประโมกในพลตรีวังเปาแม่นเปรียบเหมือนพ่อคนหนึ่งเคยเป็นผู้ที่มีบุญคุณcho nên là lại xa là nó đâu có sụp nữa Cú, chị, đó, tao mình chả. น่ะนู่นน่ะไปจากที่ตัวเขาก็นู่นแล้วจากก็รอเกี่ยวเรื่องเขาตัวละเขาก็จะคือเป็นยังมองก็ชิลูชิป้าชิเซอร์ไอ้ก็ไปเชื่อรู้หนึ่งยอดแต่เลยก็รู้เชียนเนี่ยแต่เลยก็ต้องเก็บโบชัวน่ะไปตัวเขาก็ก็รู้เกิน我还没有吃到怪，我们在当那里头。ก็รอแต่ก็ยีเราแค่ตัดเป็นประตูมันไม่เนาะ
ก็นอนเยอะก็ประทับสต้องเนี่ยคัดด้วยนะก็จะเสีย sau ly cha chỉ hỡi cho pha lo giờ chờ tiền nhìn cho chỉ tàu lúc xí liền chỉ đã xin gì ý tuôn dù tuôn nhớ giờ thấu tư mong mà bỏ kê ta cho chân chê lỡ giờ ý tu khi xia có lỡ lúc mong cho tu chỉ trái chín dù ý lưng tu tư giờ bề hay mong chỉ mùa đại lỡ trâu bề cả mùa nọ mùa chữ lỡ bề hay mong chỉ bùa số bư chỉ bu lên từ trưa chế tao mong mong yêu mong e chỉ cho si cha ủa rong si hai khó luôn nền mong cờ ya toàn để bê mua rong con đó luôn ta mong nhỏ hồng tiệt tê bề hay mong chỉ mùa đại lỡ trâu bề cả mùa nọ mùa chữ